Xin chào các bạn đang đến với Yến Podcast. Có một món ăn đặc biệt, nó xuất hiện trong hầu hết các mâm cỗ, lễ, Tết của người Việt Nam. Các bạn có biết đó là món ăn gì không? Một món ăn rất thân thuộc và phổ biến, đó chính là món gà luộc. Món ăn này có gì đặc biệt và tại sao nó lại xuất hiện trên mâm cỗ của người Việt? Hãy cùng tôi tìm hiểu trong podcast ngày hôm nay nhé! Gà luộc là món thịt gà được nấu bằng phương pháp luộc chín. Gà luộc chín có màu vàng bóng đẹp mắt. Theo quan niệm của văn hóa Việt, con gà là tượng trưng cho những điều lành, mang ý nghĩa tương lai tốt đẹp. Gà là loài vật được thuần hóa từ xa xưa, hiền lành, dễ mến và gắn bó thân thiết với con người. Gà chính là một vật phẩm dâng cúng quan trọng, mang cả ý nghĩa thực tiễn lẫn tinh thần. Đặc biệt, gà trống là vật phẩm biểu trưng cho sự hiếu kính để dâng lên tổ tiên. Theo khía cạnh tâm linh, gà trống rất quan trọng trong tín ngưỡng thờ mặt trời với cư dân trồng lúa nước. Gà trống có thói quen gáy sáng như là hành động gọi mặt trời để tạo nên phạm trù thời gian. Chuyện cổ dân gian kể rằng, xưa kia Ngọc Hoàng thấy mặt đất lạnh lẽo và ẩm thấp quá. Ngài liền sai 10 mặt trời ngày đêm chiếu rọi. Nhưng đến khi đất đã khô trắng, nứt nẻ rồi mà Ngọc Hoàng vẫn chưa gọi mặt trời về. Loài người và cỏ cây khốn đốn vì nắng hạn. Một chàng dũng sĩ thạo bắn cung đã bắn rụng 9 mặt trời. Mặt trời cuối cùng thấy thế sợ hãi quá, bèn bay tít lên cao và trốn biệt, không ló ra nữa. Mặt đất lại lạnh lẽo tối tăm như thuở ban đầu. Con người và loài vật thấy thế, tìm đủ cách để gọi mặt trời nhưng thất bại. Cho đến khi một chú gà trống khỏe mạnh rướn cổ cất tiếng gáy vang lừng khiến mặt trời tò mò ngó xuống rồi quên cả sợ hãi hạ thấp dần. Thế gian mới sáng bừng trở lại. Đến tối khi gà lên chuồng thì mặt trời lại lấp đi. Tục cúng tế bằng một con gà trống xuất hiện từ đó. Người dân hy vọng nó sẽ đánh thức mặt trời để một năm tràn ngập ánh sáng rạng rỡ, mưa thuận gió hòa. Đó là lý do vì sao con gà thường xuất hiện trong mâm cỗ của người Việt. Gà dùng để cúng tất niên sẽ được chọn lựa thật kỹ lưỡng. Gà dùng để cúng lễ phải là những con gà có lông mượt mà, óng ả, lông đuôi dài. Chân thon, không có vảy cứng, không bị gãy móng. Phao câu của gà hồng hào, khô ráo. Mắt gà tinh anh, nhanh nhẹn, không được lờ đờ, ủ rũ. Sau khi đã vặt lông, làm sạch, gà sẽ được buộc cánh tiên dáng trầu. 2 cánh gà được buộc sát cổ, miệng ngậm 2 cánh, cổ ngóc lên cao hoặc dáng cánh hơi xòe, đầu ngóc lên, cổ rướn như gà chuẩn bị gáy. Chân gà được quặp lại sát 2 bên đùi hoặc nhét vào bụng, tạo thế gà quỳ phục xuống trầu. Muốn gà nhìn ngon và đẹp mắt thì bước luộc gà vô cùng quan trọng. Nồi luộc phải to để gà ngập nước, chín đều 2 bên. Phân tiết và lòng gà phải luộc riêng để không bị vẩn nước luộc làm đen gà. Nhiều người cầu kỳ hơn thì sau khi vớt gà ra, họ sẽ rửa sạch với nước lạnh rồi lấy khăn lau khô, bôi mỡ nước lên da gà bóng bẩy, vàng óng. Gà luộc chín sẽ được tháo lạt và cho gà ngậm một bông hoa hồng đỏ cờ hoặc đỏ tươi. Nếu không có hoa thì có thể thay thế bằng một quả ớt sừng tỉa hoa cài vào miệng gà. Gà cúng trong tiết giao thừa phải được bày ở mâm ngoài trời. Đầu quay ra đường, phao câu hướng vào trong nhà với ý nghĩa chầu mặt trời, đón ánh sáng ban mai chiếu rọi vào nhà, đón quan hành khiển cai quản năm mới đi qua. Còn gà cúng bày trên mâm cỗ tổ tiên không phải quay đầu vào trong hay ra ngoài, mà đặt gà theo chiều ngang với bàn thờ, trong đó đầu gà phải hướng về bát hương mới đúng thế chầu. Bước chặt gà cũng rất quan trọng. Ngoài dao sắc, ớt nặng thì người chặt gà phải chặt thật dứt khoát để được miếng gà ngon và đẹp mắt. Sau đó xếp gọn gàng lên đĩa, rồi rắc lên chút lá chanh thái chỉ mỏng. Vậy là hôm nay chúng ta đã tìm hiểu thông tin về món gà luộc, một món ăn thân thuộc của người dân Việt Nam. Nếu các bạn muốn tìm hiểu về món ngon nào khác, hãy cho tôi biết dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!